Xin chào tất cả các bạn nhé. Thì Aru thì hiện nay thì đã sử dụng rất là nhiều trong các cái tòa nhà cũng như là các cái bệnh viện hay là các cái tòa nhà lớn, cũng như các cái tải mà nó yêu cầu tương đối lớn thì người ta sử dụng Aru rất nhiều. Và trong thi công thì nó có những cái chú ý như thế nào thì hôm nay mình sẽ phân tích để các bạn chú ý trong lúc thi công thì tránh những cái điểm mà có thể là dẫn đến cái quá trình sử dụng sau này nó bất lợi. Đấy thì đầu tiên nhé các bạn nhé, thì các bạn phải chú ý đến đó chính là cái khoảng cách. Bởi vì đây các bạn, thì ở bên trong các cái Aru như này, các cái khoang giữa như này thì nó sẽ có các cái gọi là lá chắn nước. Thì cái lá chắn nước này thì bình thường thì nó nằm ở trong, tuy nhiên thì mỗi lần mà vệ sinh bảo trì các bạn phải rút nó ra. Đấy, cho nên là cái khoảng cách từ cái thân của Aru mà ra đến cái vị trí đường ống này thì nó phải rơi vào khoảng độ 1,5 m, 1,2 m, 1,5 m thì các bạn mới có thể rút từ cái đấy ra thì mới vệ sinh bảo trì một cách nó dễ dàng được. Tại vì ví dụ như cái khoảng cách như này thì nó là hơi nhỏ, khi rút ra cực kỳ khó khăn. Đấy, như này là 1 mét, khoảng 1 mét, cái không gian nó khoảng độ 1 mét rồi, nhưng mà khi rút ra nó vẫn rất là khó khăn. Đấy là cái thứ nhất, đó chính là cái khoảng cách cái đường ống đến thân của Aru thì phải cho nó tương đối rộng ra một chút. Đấy là cái thứ nhất này. Và cái thứ hai nữa đó chính là cái lưới lọc. Cái lưới lọc với mỗi một con Aru này thường người ta sẽ gắn một con y lọc nước. Thì các con y lọc này nó sẽ làm cái nhiệm vụ là lọc cái hệ thống cặn và các cái cặn lớn đấy, để mà trước khi vào cái dàn thì nó được lọc. Thì các cái y lọc này thì các bạn chú ý là có các cái hình ấy của nó nhá. Thì cái này là lắp rất đúng rồi, thì cái lưới lọc phải quay xuống dưới các bạn nhé, tức là cái chiều nước này, và nó có cái độ hứng phải quay xuống dưới như này. Đấy, để một khi mà nước nó chảy qua thì nếu như các bạn lắp ở chiều đứng thì cái này nó cũng phải quay xuống dưới, nhưng mà thường người ta sẽ lắp ở cái vị trí ngang như thế này. Vì khi nước nó đi qua như này thì toàn bộ các cái cặn nó sẽ đọng ở đây và nó rơi xuống đây. Rơi đây khi người ta tháo ra, người ta tháo cái con ốc ở đây ra, người ta xả cái này nó sẽ ra hết tất cả cái cặn ở bên trong. Đấy, còn các bạn mà quay cái này lên trên thì nóc xả thì nó là vô nghĩa. Đấy là cái y lọc của đường nước các bạn nhé. Đấy, và một trong những cái yếu tố mà rất quan trọng của cái khi thi công cái hệ thống Aru đó chính là cái phần thoát nước ngưng. Thì phần thoát nước ngưng này thì đương nhiên là trên cái đường ống nó phải dốc rồi, tuy nhiên nó cần có thêm một cái ở đầu của mỗi cái đường thoát nước ngưng như này nhé. Thì sau cái Aru ra ấy, thì nó phải có bẫy nước ngưng. Thì một là phải làm cái bẫy vòng, và nó là cái bẫy mà cái chiều dài nó tương đối cao thì nó mới thắng được cột áp của cái quạt. Đấy, còn không chúng ta phải làm cái dạng gọi là siphon mà có bi như này các bạn nhé. Đây thì đây là cái siphon mà có cái bi. Đấy thì bên trong nó này là nó có các viên bi. Đấy, khi mà nước nó chảy ra nó làm nổi cái viên bi này lên. Đấy, nước chảy ra đây nó nổi viên bi này lên thì nước nó qua. Và lúc nào mà không có nước thì cái gió nó có xu hướng là hút vào, hút ngược trở lại, thì cái viên bi nó chặn, nó không cho cái thằng quạt nó hút ngược. Bởi vì bản thân cái quạt này nó nằm ở cái đầu đằng kia nên nó sẽ hút, xu hướng hút khí vào, cho nên cái điểm này thường nó là âm khí các bạn nhé. Cái âm rất là mạnh, vì mà cái quạt này cột áp của nó có thể lên tới khoảng 400 Pascal cơ, 400-500 Pascal thì nó có thể hút vào, không cho nước chảy ra đây. Đấy, thì khi mà chúng ta tắt Aru đi thì nước nó chảy ra rất mạnh. Và khi mà Aru chạy lâu ấy, tức là có những cái Aru chạy suốt ngày đêm mà chúng ta không lắp cái quả bóng này vào ấy, thì nó sẽ, tức là không lắp quả bóng này ấy, thì nó sẽ
không thoát được nước ra, và nó cứ đọng ở trong aru, nó tạo lên cái độ ẩm ở trên thân này, và nó có thể té cả vào động cơ các bạn nhé. Đấy thì bạn chú ý nắp là phải lắp cái xi phông này nhá. Xi phông là cái quả bóng này nhá. Nhiều người là quên mất không lắp cái này này. Và đây là quả bóng, ở đây nó có cái đường thông này. Đấy là cái chú ý thứ ba. Đấy thì và một cái chú ý nữa đó chính là các cái van này, các cái van chặn nhá. Thì van chặn là các cái van mà nó phải khóa được tất cả các cái thiết bị mà thường xuyên làm, như là các cái y lọc chẳng hạn, hay là các cái mà chúng ta bảo trì ấy, thì cái van chặn nó phải nằm ở sau. Tức là khi mà khóa cái van chặn này vào thì các cái y lọc, các thứ chúng ta tháo ra là thoải mái nhá. Chứ nhiều anh lắp y lọc ở đằng trước cả, tất cả các cái van lúc mà vệ sinh là không thể nào khóa được nước nhá. Đấy cũng là một trong các cái chú ý mà đôi khi thi công của chúng ta không để ý, là rất hay là vấp phải. Và một cái chú ý nữa đó chính là cái hướng vào của nước. Thì mỗi một cái dòng aru nó có một cái đường vào và đường ra riêng. Tuy nhiên ở đây này, đấy các bạn nhìn nhé, nó có hướng dẫn rất là cụ thể này, bên phải đâu, bên trái đâu, và gió ra như thế nào thì đường vào ở dưới, gió ra như nào đường vào ở trên nhé. Đấy, gió mà ao ra, nơi gió mà ao ra ở phía bên phải đó, thì đường vào ở dưới này, ao ra bên trái thì đường ra ở dưới. Để làm gì? Để là cái đường vào nó luôn luôn, cái đường vào đây nhá, luôn luôn ở cái hướng mà tiếp cận sớm nhất với cái gió ra. Đấy, để mà khi mà cái lượng van nó mở nhỏ nhá, cái van điện tử khi nó mở nhỏ ấy, thì nó sẽ tức là mở nhỏ, đúng không ạ? Thì cái bên phía mà vào này này, nó tiếp cận ngay với cái phần gió, tức là nó là cuối cùng. Đấy, sau rồi đến cái hướng gió ra. Đây cũng thế, ngược lại thì đường in vào ở đây nó sẽ tiếp cận sớm nhất, nó tiếp cận cuối cùng với cái gió này. Thì để làm gì? Van nhỏ ở cuối nó không, thứ nhất là nó không bị, nó ra cái là nó gặp ngay cái thằng quạt thì nó sẽ giải nhiệt được ngay. Thì đấy, trên đây là một số những cái chú ý khi mà chúng ta thi công lắp đặt các cái aru, để sau này cái quá trình vận hành nó được thuận lợi, cũng như là bảo trì nó được thuận lợi. Đấy, cảm ơn các bạn đã theo dõi video nhé.